Uầy, hello cậu. Nay tớ có video unboxing bờ lăn Bắc tự làm mới rồi nè. Em là bờ lăn Bắc cô dâu Mỹ Á. Dạo này video xu hướng nên tớ có hứng chăm làm video rồi. Thôi giờ chọn bài át nè. Ngựa gõ để mấy cậu ngắm chiếc hộp làm hết 4 tiếng. Thôi giờ qua bóc tem nha. Wow. Bình thường lúc xé tem toàn bị fail mà nay ngược dữ. Chắc nay trời phù hộ ra bài át là xích xịch rồi mấy cậu ơi. Hồi hộp dữ. Thấy thứ gì đó có hình lượn sóng. Thôi chắc vừa lơ lên thấy có đình rùi. Trượt bài át nữa rồi. Em bóp nhanh tăng lắm. Tại tôi làm em nó có 15 phút thôi nên không chỉnh chu gì mấy. Mong cậu không chê ạ. Tôi bóc ra em ní nha. Nếu cậu muốn tớ làm bơ lăn Bắc nào thì bình luận nha. Và đừng quên thả tim, đăng lại video này với follow tớ để xem thêm. Nay cùng tớ unboxing bơ lăn Bắc Capybara tự làm nha. Cho cậu xem hình hài của hộp trước nè. Em này tớ nghĩ ra mấy cái chi tiết xung quanh siêu nhiều luôn. Chọn bài át nè. Mà tôi thấy em nào cũng xinh nên chọn hết. Giờ bóc tem nha. Mỗi khi các cái tem nhỏ quá là sẽ toàn bị trêu thôi hà. Nếu cậu muốn tớ chỉ làm chỗ bóc tem thì bình luận nha. Tớ lượt xé tem cái bọc coi ra ẻm nào nè. Chu cha má ơi, ra luôn ẻm xích xịt nè. Nhìn cưng lắm nha. Lâu mới làm ra xích xịt. Nếu muốn tớ làm bơ lăn Bắc nào thì nhớ bình luận nha. Hết video rồi, bye cậu. Bản vẽ bơ lăn Bắc cho cậu nếu cần để làm theo ạ. Hello cậu. Nay tớ lại unboxing thêm một mẫu bơ lăn Bắc mới nè. Em là mẫu bơ lăn Bắc Hello Kitty nha. Em này tớ làm xong từ 2 hôm trước rồi mà lười quá nên nay mới nhoi dậy unbox cho các cậu xem được. Thôi giờ chọn bài át nè. À nếu cậu muốn làm theo thì nhớ xem hết video nha. Cuối video tớ có để bản vẽ. Trên phần tem tớ có vẽ hình Hello Kitty luôn nè. Bóc tem nha. Dạo này tớ bí ý tưởng làm bơ lăn Bắc quá nên nếu cậu muốn tớ unbox bơ lăn Bắc hình gì thì bình luận nha. Nhiều bạn chung một ý kiến thì tớ làm. Nếu không thì tớ sẽ chọn ngẫu nhiên ý tưởng của một bạn để làm nhé. Bày đặt bóc nữa đó. Thôi khui lẹ để ra bé nào nè. Thế có của Chezi lò lên nè. Ui mà ơi, ra em pudding Hello Kitty rồi nè. Vì tớ làm CQC có khoảng cách như mấy mẫu Baby Tree nên bóp đã làm chứ không như mấy mẫu trước. Này là do tớ tua video x2 lên à. Chứ CQC cũng chậm tăng lắm nè. Tớ bóc ra em này nha. Hết video rồi ạ. Nếu cậu làm theo mẫu thì đừng quên thả tim video này, ấn đăng lại và follow kênh để xem thêm nhiều mẫu bơ lăn Bắc mới nha. Cách làm chỗ bóc tem niêm phong của bơ lăn Bắc tự làm siêu đơn giản. Hello cậu, mấy nay tớ đăng video unboxing bơ lăn Bắc tự làm mà mấy bạn bình luận kêu tớ chỉ cách làm chỗ bóc tem nhiều quá, nên này tớ phải lên video liền nè. Đầu tiên là cậu phải dùng bút với thước kẻ hai đường nét đứt như thế này. Sau khi kẻ xong thì dán băng keo trong lên để bơ lăn Bắc cứng cáp hơn. Chuẩn bị thêm một chiếc dao dọc giấy. Đặt thước lên đường kẻ vừa vẽ rồi dùng dao dọc giấy dọc theo đường nét đứt vẽ bằng bút. Tỉa xong dòng thứ nhất thì tỉa đường thứ hai nè. Tỉa hai bên mép là xong nha. Xong rồi nè, chúc cậu thành công, bye cậu.